Chào tất cả mọi người đang xem video. Hồ thủy sinh không chỉ là một hồ nước đơn thuần, mà nó còn là một tác phẩm nghệ thuật sống, với đầy sức sống và màu sắc. Mỗi lần ngắm nhìn hồ thủy sinh, chúng ta cảm nhận được sự kỳ diệu và sức sống không ngừng của thiên nhiên thu nhỏ trong chiếc hồ thủy sinh, nơi mà sự sáng tạo của con người hòa quyện với sức sống vô tận của thiên nhiên. Ngắm nhìn và tận hưởng vẻ đẹp sống động, đầy màu sắc của thiên nhiên, ngay trong không gian nhỏ bé của chúng ta. Để có được sự phát triển tuyệt vời nhất, chúng ta từng bước khám phá dần về tất cả các yếu tố ảnh hưởng đến hệ sinh thái của hồ thủy sinh. Trước tiên là ánh sáng. Đúng vậy, ánh sáng thực sự rất quan trọng trong hồ thủy sinh. Nó là yếu tố cần thiết để đảm bảo sự phát triển và sinh trưởng của cây thủy sinh và các sinh vật trong hồ thủy sinh. Ánh sáng không chỉ cung cấp năng lượng để cây thủy sinh quang hợp ánh sáng, mà còn ảnh hưởng đến quá trình hô hấp, chuyển hóa chất, cũng như quá trình sinh sản của các sinh vật trong hồ. Như cây cỏ cần ánh sáng mặt trời để phát triển và sinh trưởng, các loại cây thủy sinh cũng cần cung cấp đủ ánh sáng để duy trì màu sắc và hình dạng tốt nhất của lá. Để đạt được điều này, chúng ta cần sử dụng các loại đèn hồ thủy sinh chuyên dụng hoặc đèn LED có phổ ánh sáng tương đồng với ánh sáng tự nhiên. Các loại đèn này cung cấp ánh sáng tối ưu cho cây thủy sinh mà không làm tăng quá mức nhiệt độ nước trong hồ. Ngoài ra, chúng có thể điều chỉnh được mức sáng, màu sắc và thời gian chiếu sáng, giúp tạo ra môi trường sống lý tưởng cho cây thủy sinh và sinh vật trong hồ. Ngoài ra, ánh sáng còn góp phần vào tạo ra khung cảnh đẹp mắt và hấp dẫn của hồ thủy sinh. Khi thiết kế và bố trí ánh sáng đúng cách, chúng ta có thể tạo ra một không gian thủy sinh tuyệt đẹp, mô phỏng các cảnh quan tự nhiên hoặc tạo ra những hiệu ứng ánh sáng độc đáo. Tôi muốn trích dẫn câu nói của Thomas Edison, tia sáng nhỏ nhất có thể phá vỡ bóng tối lớn nhất. Điều này ám chỉ rằng ánh sáng có thể mang lại hy vọng trong những thời điểm khó khăn và làm thay đổi cuộc sống của chúng ta. Để minh họa thêm về sự quan trọng của ánh sáng trong hồ thủy sinh, hãy tưởng tượng một hồ thủy sinh thiếu ánh sáng, các cây thủy sinh sẽ mất màu sắc và sinh trưởng chậm chạp, những loại sinh vật nước như tôm hoặc cá sẽ không thể nhìn thấy và di chuyển một cách tự nhiên, hồ thủy sinh sẽ trở nên u ám và thiếu sức sống. Ánh sáng là nguồn năng lượng đáng kể. Nó không chỉ làm tăng tính thẩm mỹ của hồ thủy sinh, mà còn khích lệ sự phát triển và sinh trưởng của cây thủy sinh và sinh vật nước. Cảm giác thú vị khi nhìn thấy hồ thủy sinh tràn đầy sức sống và màu sắc không thể diễn tả được. Vì vậy, hãy không bỏ qua sự quan trọng của ánh sáng trong hồ thủy sinh. Hãy đảm bảo rằng bạn sử dụng ánh sáng đúng cách và cung cấp đủ năng lượng cho hệ sinh thái của hồ thủy sinh phát triển. Hãy để ánh sáng là ngọn đèn dẫn đường cho một hồ thủy sinh tuyệt vời và thú vị. Chọn cường độ ánh sáng phù hợp sẽ tạo nên sự khác biệt trong vẻ đẹp và sức sống cho cây thủy sinh. Thứ hai, là duy trì chất lượng nước trong hồ thủy sinh là vô cùng quan trọng, bởi nó đóng vai trò quyết định đến sự phát triển của hệ sinh thái nước. Chất lượng nước tốt sẽ giữ cho cá và các loài thủy sinh khác khỏe mạnh và phát triển tốt, đồng thời tạo ra một môi trường sống tốt cho chúng. Để đảm bảo chất lượng nước tốt, việc kiểm soát các yếu tố gây hại như ô nhiễm từ thức ăn thừa, chất thải hữu cơ và hóa học cũng như việc duy trì đúng cấu hình và lưu lượng nước trong hồ là rất quan trọng. Khi nói về việc duy trì chất lượng nước, chúng ta không thể không nhắc đến tác động của các yếu tố gây hại như ammoniac, nitrat, nitrit và các chất hữu cơ. Chúng ta cần áp dụng các biện pháp như sử dụng hệ thống lọc mạnh mẽ, thay nước định kỳ và kiểm tra chất lượng nước đều đặn để giữ cho nước trong hồ thủy sinh luôn trong tình trạng tốt nhất. Vậy nên,
Việc duy trì chất lượng nước không chỉ ảnh hưởng đến hệ sinh thái trong hồ mà còn tác động đến sức khỏe và sự phát triển của các sinh vật. Với vẻ đẹp tự nhiên của hồ thủy sinh, đó chính là lý do tại sao việc duy trì chất lượng nước trong hồ thủy sinh không chỉ là một trách nhiệm mà còn là một sứ mệnh của chúng ta. Chúng ta cần dành tình yêu và lòng kiên nhẫn để bảo vệ và duy trì sự trong sáng của hồ thủy sinh, để mỗi loài sinh vật trong đó có thể phát triển và sống trong môi trường tốt nhất. Nước là máu của trái đất, nước là nguồn sống và hỗ trợ cho tất cả các hình thức sống trong hệ sinh thái hồ thủy sinh. Đảm bảo chất lượng nước sạch và môi trường lý tưởng để các sinh vật tồn tại là điều rất quan trọng trong việc duy trì cân bằng sinh thái trong hồ thủy sinh. Ngoài ánh sáng và nước, dưỡng chất cũng là một yếu tố quan trọng trong việc nuôi dưỡng cây thủy sinh. Để đảm bảo chúng nhận đủ dinh dưỡng, sử dụng các loại phân nền thủy sinh chuyên dụng hoặc bổ sung thêm khoáng chất và vi lượng cần thiết và đúng cách cho cây thủy sinh phát triển mạnh mẽ, tạo ra một cảnh quan thủy sinh tuyệt vời đầy sức sống mới. Việc tạo ra một môi trường ổn định và cung cấp chất dinh dưỡng là điều quan trọng. Điều này cũng áp dụng cho cuộc sống của chúng ta. Chúng ta cần tạo ra một môi trường và cung cấp những điều tốt đẹp như tình yêu, sự chăm sóc và chất dinh dưỡng như tri thức, kỹ năng và kinh nghiệm cho bản thân để phát triển và sống khỏe mạnh. Khi hồ thủy sinh chúng được chăm sóc đúng cách với đầy đủ chất dinh dưỡng và được duy trì trong một hệ sinh thái cân bằng, chúng ta có thể thu được một hệ sinh thái thủy sinh tuyệt vời để người chơi thủy sinh thỏa sức đam mê hòa mình vào thiên nhiên cây cảnh trong chiếc hồ thủy sinh. Người ta thường nói rằng, thiên nhiên không phải là nơi để đến, mà là nơi để trở về. Và hệ sinh thái thủy sinh chính là một trong những cách để chúng ta trở về với thiên nhiên. Với đủ loại cây cảnh và các loài vật nhỏ bé trong hồ thủy sinh, ta có thể cảm nhận được sự sống động, sự bình yên và sự tự nhiên trong không gian sống thu nhỏ, cùng nhâm nhi ly cà phê tận hưởng thiên nhiên thay đổi trong chiếc hồ nhỏ nhỏ xinh xinh. Theo Albert Einstein, nhìn trời đêm, tôi cảm giác mình nhỏ bé, nhưng đồng thời cũng thấy rất yên bình. Cảm giác này cũng được tái hiện trong hồ thủy sinh. Một hồ thủy sinh cân bằng sinh thái có thể mang lại cảm giác yên bình, đem lại nhiều lợi ích cho cả con người và bản thân môi trường sống. Để tạo ra một hồ thủy sinh cân bằng sinh thái như chiếc hồ thủy sinh này, chúng ta cần có sự kết hợp hài hòa giữa ba yếu tố chính là ánh sáng, nước và dinh dưỡng. Yếu tố ánh sáng là quan trọng vì nó cung cấp nguồn năng lượng cho cây quang hợp và cho quá trình sinh tồn của sinh vật khác trong hồ. Nước là một trong những yếu tố quan trọng nhất cho hồ thủy sinh, bởi vì nó cung cấp nơi ở, thức ăn và môi trường phát triển cho cá và các sinh vật khác. Cuối cùng, dinh dưỡng cũng rất quan trọng vì nó giúp cây và cá phát triển và sinh tồn. Khi chúng ta rút lại mọi thứ trong vũ trụ, chúng ta nhận thấy rằng tất cả đều duy nhất, không thể tách biệt. Cái gọi là tự nhiên chỉ là một phần của bản thiên nhiên. Vì vậy, chỉ khi chúng ta duy trì một sự cân bằng hợp lý giữa ánh sáng, nước và dưỡng chất, chúng ta mới có thể tận hưởng một hồ thủy sinh với màu sắc tuyệt vời và một cảnh quan thực sự sống động. Với sự kết hợp hài hòa các yếu tố quan trọng trong hồ thủy sinh,
chúng ta có thể nhìn thấy tình yêu và sự trân quý của con người đối với thiên nhiên. Chúng ta đề cao vẻ đẹp độc đáo của môi trường tự nhiên, sự sống động của cây cỏ và cảnh quan thủy sinh. Mỗi hồ thủy sinh mang trong mình một câu chuyện riêng, một khối sắc thái và một cách nhìn riêng của người tạo ra. Hãy tận hưởng sự hài hòa và sáng tạo khi chúng ta xây dựng và duy trì một hồ thủy sinh cân bằng sinh thái. Một trong những lợi ích lớn nhất của hồ thủy sinh khi ổn định hệ sinh thái là giảm tần suất thay nước. Trước đây thay nước thường xuyên có thể là vấn đề khiến một số người không muốn tham gia vào việc trồng cây và nuôi cá thủy sinh. Tuy nhiên, khi hồ thủy sinh đạt được sự cân bằng, việc thay nước trở thành một việc làm hạn chế, chỉ cần bổ sung thêm nước khi bị hụt nước. Điều này không chỉ tiết kiệm thời gian và công sức mà còn giữ cho môi trường hồ luôn ổn định và tạo ra sự phúc lợi cho các loài và sinh vật sống khác. Được sự phát triển tuyệt vời của chiếc hồ như vậy, chăm sóc hồ thủy sinh không chỉ đơn thuần là việc thêm nước vào hồ, kiểm soát cung cấp ánh sáng tối ưu 9 đến 10 tiếng trên một ngày, quản lý lượng thức ăn phù hợp cho các sinh vật trong hồ, tránh để thức ăn dư thừa làm ảnh hưởng tới nguồn nước trong hồ. Đảm bảo cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây thủy sinh phát triển, cần phải hiểu rõ về yêu cầu dinh dưỡng của từng loại cây. Cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây và các sinh vật trong hồ thủy sinh phát triển tốt nhất trong hồ thủy sinh là món quà lớn nhất cho người chơi. Nhìn vào sự phát triển từng ngày, hồ thủy sinh trở nên đẹp hơn bao giờ hết. Hồ thủy sinh được chăm sóc đúng cách và kiên nhẫn, chúng ta mới thấy được vẻ đẹp và ý nghĩa của thiên nhiên phát triển từng ngày trong chiếc hồ nhỏ nhỏ xinh xinh từ việc đam mê chơi hồ thủy sinh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và khám phá hồ thủy sinh. Hy vọng rằng video này đã truyền tải cho các bạn một chút kiến thức và cảm hứng trong việc chơi hồ thủy sinh để trồng cây và nuôi cá. Đừng quên để lại nhận xét và like video nếu các bạn thấy nó thú vị. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé.